Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh dường như là đôi gây được nhiều fan hâm mộ nhất. Vào ngày 14 tháng 3, Working with the Phoenix đã tổ chức một cuộc họp báo với sự tham dự của các diễn viên chính Triệu Lệ Dĩnh, Lim Kang Sin, Zhang Li, Shin Yun Lai và những người khác. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện lộng lẫy trong bộ váy thiết kế riêng xuân hè 2024 của Yanina. Các nhân viên đều choáng váng nhưng Lâm Canh Tân lại rất bận rộn. Chiếc váy này có phần váy dài, thiết kế lấy cảm hứng từ sự tái sinh của Phượng Hoàng, rất phù hợp với chủ đề đi cùng Phượng Hoàng. Để ngăn Triệu Lệ Dĩnh bị vấp ngã, Lâm Canh Tân đã giúp giữ váy suốt thời gian đó, dù trên sân khấu hay đứng yên, thể hiện phong thái lịch lãm của mình. Nhưng tất cả những ai quen thuộc với Lâm Canh Tân đều biết rằng với tư cách là vua mạnh miệng và Lindop trong làng giải trí, anh không quá quan tâm và ân cần với tất cả các ngôi sao nữ mà anh từng làm việc cùng anh, dường như cống hiến hết mình. Những ân huệ dành cho anh ta, chơi game thả nước, thả Thái Bình Dương. Khi Lâm Canh Tân đang ghi hình cho chương trình tạp kỹ Challenger, anh và Lee Chen đã trao đổi những lời lẽ gay gắt trong buổi chơi game để đe dọa nhau. Lee Chen nói, tôi đã ăn tỏi. Lâm Canh Tân bình tĩnh phản bác, tôi đã ăn cứt. Người đàn ông này là người dám mạo hiểm mọi thứ để giành chiến thắng trong trò chơi. Nhưng đối mặt với Triệu Lệ Dĩnh, hắn đã thả Thái Bình Dương. Tại buổi họp báo, ban tổ chức sắp xếp trò chơi ném nồi, mỗi người có 5 mũi tên. Lâm Canh Tân dễ dàng giành được pot ngay từ lần ném đầu tiên. Người dẫn chương trình khen anh ta, dễ xử lý. Triệu Lệ Dĩnh liếc nhìn anh ta và Lâm Canh Tân ngay lập tức hiểu ra và không thể không cười. Ở phát bắn thứ hai, Lâm Canh Tân đặt mũi tên theo chiều ngang và ném nó ra ngoài một cách ngẫu nhiên. Người chủ trì hỏi, bạn đang làm hỏng nó à? Đến lần bắn thứ ba, anh ta cố tình ném cái nồi. Người chủ trì cuối cùng cũng hiểu mục đích của anh ta và phàn nàn, anh để cái nồi đi à? Khi anh ta thực hiện phát bắn thứ tư và thứ năm, mũi tên trong tay Lâm Canh Tân gần như nghiêng một góc 75 độ so với mặt đất. Lâm Canh Tân nghiêm túc giải thích lý do thất bại của mình, nó nặng đến mức khó nắm bắt. Đừng bao giờ giễu cợt Triệu Lệ Dĩnh. Sienna cho biết khi quay phim ở Hendian, cô đã mặc 7 chiếc quần dài vì thời tiết quá lạnh. Lâm Canh Tân không khỏi phàn nàn, anh không quan tâm đến bản thân mình chút nào sao? Tạ Na đáp, giữa cái đẹp và cái chết, ta lựa chọn. Lâm Canh Tân trả lời không chút do dự, bạn đã chọn xấu xí. Lâm Canh Tân và Sulu đang chơi game cùng nhau. Vì Sulu dán mặt vào màn hình nên Lâm Canh Tân phàn nàn về tư thế xấu xí của cô ấy. Có vẻ như mẹ tôi đang chơi Liên Lian Can. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là anh ấy thậm chí còn không buông tha những bé gái 5, 6 tuổi. Khi thu âm Let Me Baby Go, cô bé không chấp nhận lời nói của anh. Anh thực sự đã nói mẹ con không cần con nữa, khiến cô bé sợ hãi rơi nước mắt. Tại buổi họp báo phim Đi cùng Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh nói về việc hợp tác lần nữa với Lâm Canh Tân và khen ngợi anh Shin có khiếu hài hước đặc biệt. Anh ấy là báu vật. Anh ấy không chỉ có làn da đẹp mà còn cũng là một tâm hồn thú vị. Lâm Canh Tân thực sự đỏ mặt và trả lời, cô ấy nói rằng cô ấy đã phát hiện ra một khía cạnh khác của tôi. Khi chúng tôi hợp tác trong The Legend of Chu Cheo, vai diễn của tôi quá dập khuôn. Đạo diễn của bộ phim này đã cho chúng tôi nhiều không gian hơn để diễn, không chỉ về mặt cảm xúc, nhưng cũng đã thăng hoa, có chỗ cho hài kịch nên cả bộ phim thú vị hơn lần đầu. Rất hiếm khi thấy Lâm Canh Tân nghiêm túc như vậy. Điều thú vị hơn nữa là cách anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh khó có thể miêu tả là ngây thơ. Không tự tin trước Triệu Lệ Dĩnh, phóng viên yêu cầu Lâm Canh Tân nói về ưu điểm của anh ấy. Anh ấy đã nói ngay, ấm áp, cao giáo, lịch lãm, hài hước, nhưng đối mặt với Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân bỗng mất niềm tin vào sự hài hước của mình. Phóng viên tung tin, Lâm Canh Tân từng nói rằng anh là người phụ trách những trò đùa dở khóc dở, cười. Triệu Lệ Dĩnh hóa thành Chao Seo Dao và phàn nàn, bạn có chịu trách nhiệm về việc pha trò xấu không?
Hay những trò đùa của bạn thực sự không buồn cười đến thế? Trước khi vào cửa, anh ấy đã nói với tôi, bạn sẽ cười nếu tôi không nói. Lâm Canh Tân không dám đánh trả Triệu Lệ Dĩnh, chỉ có thể phàn nàn với các phóng viên, thật xấu hổ khi bạn làm điều này. Mọi người đều là những người không biết xấu hổ. Phóng viên hỏi họ 3 lý do dẫn đến Walking with the Phoenix của Amway. Lâm Canh Tân trả lời, đầu tiên là để được thoải mái và vui vẻ, thứ hai là chúng ta là hai đối tác, điều đó đáp ứng được sự mong đợi của người hâm mộ. Nói xong quay đầu nhìn Triệu Lệ Dĩnh, ngươi có thể nói cho ta một điều, ta đã nói với hai ngươi rồi. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nói, xem liền sẽ phát điên. Ngay lúc phóng viên đang bối rối, Lâm Canh Tân đã giúp giải thích, bạn vừa khóc vừa cười phải không? Vở kịch của chúng tôi quả thực là một phong cách hài độc đáo. Thời gian hoàn thành quay phim, đi cùng Phượng Hoàng, là ngày 4 tháng 11 năm 2022, tức là hơn một năm trước. Triệu Lệ Dĩnh rất vui khi được gặp lại Lin Kang Sin. Hai người trò chuyện sôi nổi trên ghế và không ngừng ra hiệu. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh năm nay đều 36 tuổi, anh hơn cô 8 tháng. Bất kể từ ngoại hình đến địa vị, nhiều cư dân mạng đều khen ngợi cả hai vì ngoại hình xứng đôi và sự tương tác với nhau. Tuy nhiên, họ chỉ là bạn tốt. Điều đáng mong đợi là trong du hành cùng Phượng Hoàng, hai người đã có một cuộc trò chuyện dài và tình cảm. Ngay cả bản thân Lâm Canh Tân cũng thừa nhận rằng điều đó rất kinh tởm, có thể coi là bù đắp cho mong muốn của nhau. Người hâm mộ CP